Chào các bé. Hôm nay chúng ta cùng học về màu sắc nhé. Color. Màu xanh nước biển. Blue, blue. Màu vàng. Yellow, yellow. Màu xanh lá cây. Green, green. Màu nâu. Brown, brown. Màu tím. Purple, purple. Màu đỏ. Red, red. Màu chàm, màu chàm. Indigo, indigo. Màu hồng, màu hồng. Pink, pink. Màu trắng, màu trắng. White, white. Màu đen, màu đen. Black, black. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Chào tạm biệt các bé. Hẹn gặp lại các bé ở các video tiếp theo. Goodbye. See you later.